Xin chào mọi người, xin tự giới thiệu mình là Chloe và từ ngày hôm nay mình sẽ đồng hành cùng với các bạn trong các video của Mọt Game. Trước lạ sau quen, có gì mọi người nhớ ủng hộ mình cũng như là các thành viên trong team với nha. Còn ngày hôm nay thì chúng ta sẽ đến với báo mọt số 7 và cùng điểm qua xem trong tuần vừa qua đã có những câu chuyện thú vị nào xảy ra trong làng game nha. Cùng bắt đầu thế nào? Trong bản tin tuần trước chúng ta đã cùng nói về The Last of Us và Diablo 4 thì trong tuần này sẽ đến câu chuyện về việc Blizzard chơi lớn, mời hẳn người giúp việc cho game thủ để họ có thời gian trải nghiệm bản beta của Diablo 4. Vì lo cho tâm sinh lý của fan nên diễn viên lồng tiếng nhân vật Hu Tao trong Genshin Impact đã đề nghị họ đi tắm trước khi tham gia show diễn của cô. Bên cạnh đó, nhà phát triển Little Nightmares lại cho game thủ ăn cú lừa khi úp mở phần 3 của tựa game. Hay cộng đồng game thủ của Hogwarts Legacy đã tiêu diệt số phù thủy bằng dân số của một đất nước. Ngoài ra, trong bản tin ngày hôm nay, tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một con game cực kỳ đặc biệt giúp các bạn có thể vừa hẹn hò, vừa học cách tính thuế thu nhập cá nhân. Wow, các bạn có thấy tò mò chứ nào? Nếu đã tò mò lắm rồi thì xin chào, tôi là phóng viên thường trú đến từ đài truyền hình Mọt Game và tiếp theo là chuyên mục báo mọt hàng tuần của Mọt Game Channel. Nhà phát triển Little Nightmares hé lộ phần mới. Vào năm 2017, Little Nightmares đã trở thành một hiện tượng trong làng game khi nhà chơi Little Nightmares, người chơi Little Nightmares. Và tiếp nối thành công của phần 1, phần 2 ra mắt năm 2021 cũng thành công chẳng kém gì ngành tiền nhiệm. Chính điều đó đã làm rất nhiều game thủ chờ mong về một Little Nightmares phần 3 thú vị hoặc là một phần DLC của Little Nightmares 2. Gần 2 năm trôi qua, nhưng nhà phát triển Tarsiers vẫn im hơi lặng tiếng. Thế rồi vào ngày 22 tháng 3 vừa qua, Tarsiers đã làm hẳn một quả nhá hàng ngạc nhiên chưa làm cho cộng đồng fan phải sôi sục. Cụ thể là studio này đã chia sẻ lên trang Twitter của mình một bức ảnh trông khá là kỳ lạ. Bức tranh có màu tối và chỉ có 2 điểm sáng ở trên và dưới. Nếu phóng to vào bên dưới bức ảnh, ta sẽ thấy đây là cảnh một vùng biển có nhiều sinh vật kỳ lạ màu trắng trôi nổi quanh đó. Chính giữa biển là con thuyền nhỏ với một nhóm người đang ngồi tụm lại với nhau. Dù không thấy rõ hình dáng của họ, nhưng cái đầu nhọn nhọn màu vàng ấy làm tôi liên tưởng đến Six và chiếc áo mưa màu vàng của cô bé. Tuy nhiên, Tarsiers đã nhanh chóng xác nhận rằng đây là một trò chơi mới và không liên quan đến Little Nightmares. Điều này đã làm cho game thủ thất vọng, và trong đó có cả Mọt tôi nữa. Trong khi các game thủ vẫn đang chờ đợi một bản DLC của Little Nightmares 2 như câu chuyện về More trong phần 1, thì Tarsiers vẫn tiếp tục ca bài ca. Tôi không nghe, tôi không thấy, tôi không biết gì cả. Nếu như vậy thì cũng thôi, chúng ta có thể tạm bỏ Little Nightmares vào một góc. Nhưng không, lâu lâu Tarsiers lại chơi cái trò môi chài game thủ khi cứ up những ảnh mập mờ về phần 3. Đến khi game thủ hỏi thì lại tiếp tục giả ngu. Chính cái chiêu môi chài up mở này của Tarsiers đã làm cộng đồng fan Little Nightmares phong cho mấy phát. Và bạn đoán xem, dù thừa nhận tựa game không phải là Little Nightmares, nhưng Tarsiers lại tiếp tục mập mờ rằng họ đang làm việc để cho ra mắt 2 tựa game mới. Vậy chúng ta có nên hy vọng vào việc Little Nightmares 3 sẽ cập bến trong tương lai hay không? Diablo 4 thuê hãng Osin cho game thủ mua game. Chỉ có bạn không nghĩ đến chứ không có chuyện chúng tôi không làm được. Mới đây nhất, Diablo 4 đã mở hẳn một chương trình rút thăm trúng thưởng cực kỳ hấp dẫn. Chỉ cần đủ may mắn, bạn sẽ được hẳn một người đến giúp bạn làm tất cả mọi công việc nhà để cho bạn có thời gian rảnh rỗi trải nghiệm thử bản Open Beta sắp tới của Diablo 4. Cụ thể là trong chương trình này, Blizzard sẽ tặng cho bạn thẻ quà tặng trị giá $200 của dịch vụ gia đình Thumbtack có trụ sở tại Hoa Kỳ. Lý do Blizzard tạo ra chương trình này là vì thời điểm Diablo 4 mở Open Beta là vào cuối tuần. Và ai mà chẳng biết cuối tuần là thời điểm để thư giãn, nhưng hiển nhiên luôn có một vài trường hợp ngoại lệ. Vậy nên nhà sản xuất Diablo 4 đã quyết định tạo cơ hội để cánh game thủ có khoảng thời gian nghỉ ngơi và tận hưởng Diablo 4 một cách đúng nghĩa. Nếu muốn tham gia chương trình này, bạn cần ghi lại những việc cần giúp đỡ bên dưới bài đăng của Blizzard trên Instagram hoặc Twitter và gắn kèm hashtag Diablo for the Weekend. Thế là xong. Thì đương nhiên đi kèm với đó còn có một vài điều kiện nữa và tôi nghĩ bạn nên đọc bài đăng chính thức lúc 12 giờ trưa ngày 23 tháng 3 trên trang Twitter của Blizzard để nắm được quy tắc cuộc chơi. Thêm một lưu ý nhỏ, dường như chương trình này chỉ áp dụng cho những khu vực mà dịch vụ Thumbtack hoạt động. Nếu đồng chí nào định thử thì bỏ đi anh bạn à, đây không phải sân chơi của chúng ta rồi. Game thủ chơi game hẹn hò để học cách hoàn thuế. Chơi game hẹn hò để tăng huyết áp thì chúng ta có Doki. Chơi để thử thách bản thân thì ta có list game bẩn bựa tôi từng làm. Nhưng chơi game để khai thuế thì bạn đã nghe bao giờ chưa? Cụ thể tựa game mà Mọt tôi đang nhắc đến là Tax Heaven 3000. Một tựa game hẹn hò lãng mạn với một cô gái tên là Iris, giúp bạn dù có yêu đương cũng không quên nghĩa vụ với đất nước. Được phát triển bởi MSC SF, Tax Heaven 3000 tự hào là nó có khả năng giúp cho người chơi học cách khai thuế và làm tròn nghĩa vụ với đất nước. Và vai một anh chàng chẳng có kiến thức thuế má nào trong đầu, bạn sẽ được một em gái tóc hồng tên Iris quan tâm từ A đến Z. Iris sẽ làm việc như một cô vợ cần mẫn. Đó là thống kê hết chi tiêu tài chính và tính thuế thu nhập tài chính hộ bạn, thậm chí xin luôn mã an sinh xã hội của bạn. Đương nhiên vì đây là game hẹn hò,
nên bạn vẫn sẽ có những buổi hẹn hò lãng mạn ngọt ngào với Iris theo cách bạn muốn. Nhưng vì đây là game hẹn hò, nên nhiều người cũng lo ngại rằng liệu họ có nên tiết lộ mọi thông tin cá nhân cho một nhân vật ảo trong game hay không. Nắm bắt được điều đó, Daniel Greenberg, người đồng sáng lập tựa game, giải thích rằng Task Heaven 3000 là một ứng dụng hẹn hò không sử dụng Internet. Vậy nên những thông tin bạn cung cấp cho nhân vật trong game sẽ không bị phát tán cho bên thứ ba. Là một công ty được pháp luật công nhận và cũng từng làm việc với những người nổi tiếng, nên nếu xét theo một mặt nào đó thì bạn có thể tin tưởng vào công ty này. Nhiều game thủ sau khi dùng thử Task Heaven 3000 thì cũng đã thống nhất rằng con game này khá thú vị và đáng để họ tin tưởng. Còn bạn cảm thấy như thế nào? Liệu bạn có muốn sử dụng thử Task Heaven 3000 hay không? Phù thủy hắc ám bị diệt trong Hogwarts Legacy nhiều gấp 10 lần dân số Việt Nam. Chỉ trong khoảng thời gian 1 tháng, Hogwarts Legacy đã bán được 12 triệu bản trên toàn thế giới và cán mốc doanh thu 850 triệu đô la. Trò chơi hiện tại đã được chơi hơn 280 giờ và có hơn 240 triệu bình thuốc phép đã được các cô cậu phù thủy chế tạo và hơn 390 triệu cây ma thuật được gieo trồng. Gần đây nhất thì một kỷ lục mới đã được cộng đồng game thủ Hogwarts Legacy xác lập. Cụ thể là theo thống kê, số lượng phù thủy hắc ám được các game thủ cho bay màu khỏi server trái đất đã chính thức cán mốc 1,25 tỷ. Đúng thế, điều này đồng nghĩa với việc các game thủ của tựa game này đã diệt chủng cả một đất nước phù thủy nhỏ chỉ trong 1 tháng ngắn ngủi. Dù ở thời điểm hiện tại, độ hot của Hogwarts Legacy đã bắt đầu giảm dần và vừa bị Son of the Forest soán ngôi, nhưng tựa game vẫn được nhởn nhơ với doanh thu cao kỷ lục và vui vẻ với vị trí thứ 6 trong top 100 game hay nhất trên Steam. Seiyu Hu Tao yêu cầu fan phải tắm rửa trước khi xem show cô diễn. Với những anh em đam mê đi fest thì chắc chắn chẳng ai lạ gì cái không khí bức bối, ngộp thở hoặc là nóng chảy mỡ khi phải chen lấn với hàng trăm người trong một không gian nhỏ. Thì cực là thế nhưng đổi lại nó vui nha. Tưởng tượng mà xem, bạn đến một cái fest, tí ta tí tởn như bộ dạng bảnh tỏn thơm phức, rồi một ông anh nào đó quên tắm, người nhễ nhại mồ hôi chen lấn dưới xa phòng người bạn. Mà với dân đi fest lâu năm thì cái vấn đề này chẳng phải là cái gì mới mẻ cả, ai cũng cảm thấy khó chịu với nó, nhưng chẳng ai lên tiếng. Và thế là gần đây nhất, Rie Takahashi, diễn viên lồng tiếng cho nhân vật Hu Tao trong Genshin Impact đã quyết định lên tiếng về câu chuyện này trên Twitter theo một cách cực kỳ kawaii. Cụ thể hơn, Rie đã đăng một bài viết lên Twitter đi kèm với những bức ảnh vẽ tay cực kỳ dễ thương với nội dung hướng dẫn các fan cách chuẩn bị cháy hết mình cho buổi trình diễn của cô. Chẳng hạn như nhớ mang theo pin dự phòng cho điện thoại hoặc cất kỹ những món đồ có giá trị để tránh gặp đạo chích. Đặc biệt hơn, Rie còn không quên nhắn nhủ các fan nhớ vệ sinh cơ thể trước khi đến bằng hình vẽ một người đang cắt móng tay và tắm rửa. Cô nàng Seiyu giải thích rằng việc đó sẽ giúp giảm mùi cơ thể và tránh làm ảnh hưởng đến trải nghiệm tham gia buổi diễn của người khác. Dưới dòng bình luận, một fan có thắc mắc rằng vậy nếu họ không thể tắm thì đổi thành nước hoa có được không? Và Ria cũng đáp lại một cách thân thiện rằng có một số người không thể chịu được mùi nước hoa quá nồng, vậy nên đề nghị fan có thể dùng khăn ướt lau người cũng được. Mà bạn biết đấy, việc một diễn viên lên tiếng như thế thường sẽ rước lại những lời chỉ trích từ cánh anh hùng bàn phím vì bắt được khách tắm. Nhưng Ria không bị gì cả. Ngược lại, cách truyền tải thông điệp dễ thương của cô đã để lại một ấn tượng cực kỳ đáng yêu trong lòng fan và được fan nhất mực ủng hộ. Vừa rồi cũng là toàn bộ những thông tin mà tôi thấy thú vị trong tuần qua, và nếu các bạn cảm thấy thích chuyên mục này hay đơn giản hơn là không muốn bỏ lỡ những thông tin hay của làng game trong tuần qua thì đừng quên theo dõi chuyên mục này vào lúc 12 giờ trưa thứ 3 hàng tuần nha. Bây giờ thì tôi là phóng viên thường trú đài truyền hình Mọt Game. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau nha. Bye bye. Vậy là đã kết thúc bản tin tuần số thứ 7 của Mọt Game Channel rồi. Các bạn thấy video ngày hôm nay như thế nào? Hãy comment xuống phía dưới để cho mình cũng như mọi người cùng biết với nha. Và bây giờ thì hẹn gặp lại mọi người trong video cốt truyện Resident Evil 4 Remake vào thứ 5 tuần này nhé. Bye bye.